được thay lời gia đình xin được gửi tới quý cô bác anh chị đang cùng hiện diện tại những bàn tiệc của gia đình trong ngày vui mừng tân gia hôm nay. Một lời cảm ơn, một lời kính chúc sức khỏe và một lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Chúc buổi lễ mừng tân gia của gia đình được diễn ra thành công tốt đẹp. Và thưa quý vị khách quý, dành cho buổi lễ hôm nay một tràng pháo tay thật lớn thật nồng nhiệt là quý vị ơi. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, kính thưa quý vị khách quý thân mến, và ngay sau đây thì chúng tôi cũng không để quý vị phải chờ đợi lâu nữa. Xin được trân trọng và giới thiệu kính mời, đó chính là bố mẹ và gia đình, là tân gia chủ gia đình sẽ cùng nhau nở những nụ cười thật tươi và cùng nhau di chuyển trở về sân khấu để ra mắt và long trọng tổ chức buổi lễ. Cùng với đó là những lời cảm ơn của gia đình tới toàn thể quý vị khách quý đã có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay, cùng mang đến thật nhiều niềm vui với những ánh mắt, những nụ cười, với những lời chúc tốt đẹp nhất cho gia đình cũng như buổi lễ ngày hôm nay. Và trân trọng kính mời tân gia chủ gia đình cùng nhau nhanh chóng nở những nụ cười thật tươi, cùng nhau trở về sân khấu để ra mắt. Trân trọng kính mời. Nhà là nơi cả gia đình chúng ta cùng chung sống, nơi đó có tiếng cười trẻ thơ, có tình cảm ấm áp nồng nàn, nơi nuôi dưỡng nhân đức niềm tin và hạnh phúc của mỗi gia đình chúng ta, cũng như gia đình bố mẹ và các con, các cháu đã cảm nhận trong ngày vui hôm nay. Và kính thưa quý vị khách quý thân mến, và ngày hôm nay cùng rất vui, cùng rất vinh dự chào đón được sự hiện diện đông đủ của toàn thể các cụ, các ông, các bà, bố mẹ, anh chị em, bạn bè trong ngày vui của gia đình hôm nay. Và để cùng ra mắt, cùng gửi lời cảm ơn chân thành nhất về những sự hiện diện của toàn thể quý vị khách quý, xin mời gia đình hạnh phúc chúng ta sẽ dành một cái cúi chào để cùng thay lời cảm ơn tới toàn thể quý vị khách quý trong ngày vui hôm nay. Xin mời toàn thể quý vị khách quý dành cho gia đình một tràng pháo tay thật lớn nữa các bạn ạ. Và cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị khách quý thân mến, đúng là đàn ông thì xây nhà, đàn bà thì xây tổ ấm. Và chương trình buổi lễ ra mắt của tân gia chủ gia đình, ông bà Tòng Văn Phó, bà Tòng Thị Thúm cũng như con trai con dâu của bố mẹ Tòng Thưởng và Bảy cùng xin phép được chính thức bắt đầu những chào với thật lớn, thật nồng nhiệt của tất cả chúng ta là quý vị ơi. Muốn lại nữa bố mẹ pin nào nữa. Đây là sọc thép ải tí bố mẹ tất cả mong và tất cả thăm bọn chúa giáo không khỏi có kinh giúp các cụ các chế đeo phần cầu các quê có mọc vì điều kiện đó có bản mương ở tiến ở Thái ở Pai ở Nhang có chẳng này và Pai thì có rất thì đi xung khỏi đấy có má hương đâu hợp bị hí khẩu đâu trên có mày vẫn xảo phá có mày đó to mọt cơ bà mà ở trên đó có chẳng do ải hót pi hót non có chẳng bé đông xuống túp ải non tất cả có chẳng tròi cua có chẳng đây tiền làng hết nói đừng số bò số ải số em có xung khỏi có mấy quang xe tạm đi đi men mới đi có 27 mới đi đến tròn sáng đến chép mùa đẹp chơi ngắm thì chơi bần mã có cũng xung khỏi có lá áp mà non là con cũng mới rú tay ngoa tay xương đâu hát tạm đi đi men có cho mi vùng khẩu đi số hà po mẹกิน món có trắng men chắc bên hà vì điều kiện cho ăn dạo quá xe đẹp kẹp cung mới đi đi xung khỏi có sò cáo sò mới po mẹ tên cá phụเป็นลูกเป็นหลานก็มีผู้เป็นพี่เป็นน้องก็มีก็จังtháiเรือเสือดีขี่แซcảm tông nóngมาhọ hơn thường rào mong muốnต่อcho hơn rào có bác quan người xưa cho chén đầu bảng càng đầu ón nói nưng so chúc po chúc mẹ chúc ải chúc em tên cá đầu cần hào cần khăn cần mà cần cần sen cần sang đấy đó